công cho U23 Indonesia. Vẫn còn và xử lý quá vụng về của U23 Indonesia sau đường chuyền của Ricky. Đó là pha phạm lỗi. Tấm thẻ đỏ trực tiếp đối với Andika. Đầu nóng của trận đấu này. Chúng ta có thấy rằng các cầu thủ U23 Malaysia, U23 Indonesia và U23 Thái Lan có những va chạm. Đó là kinh nghiệm của các cầu thủ trẻ, họ cần phải bình tĩnh hơn trong những trận đấu căng thẳng như thế này. Thay đỏ nữa dành cho Irianto ở bên phải bên phía đội tuyển Indonesia. Có những va chạm từ giờ của hiệp phụ thứ hai. Hai tấm thẻ vàng, một tấm thẻ đỏ cho Irianto. Trong trận đấu này thì trọng tài người UE đã sử dụng 3 tấm thẻ đỏ, 2 dành cho Indo và 1 dành cho Thái Lan. Một tấm thẻ đỏ nữa dành cho trung vệ Jonathan Kennedy. Đó là căng thẳng cuối của phút thứ hai. Quá căng thẳng. Indonesia đã bị khống chế bắn tâm lý. William còn phân trần với quyền đã sẽ có kinh sau khi được quyền thi đấu. Ricky học bên trong trận đấu này. Vậy là chỉ một tấm thẻ vàng dành cho Jonathan Kennedy mà thôi, không phải 2 tấm thẻ vàng chúng ta đã rút ra. Chính xác, quá nhiều những thẻ vàng trong trận này được rút ra, cảnh cáo của cầu thủ hai bên. Và bây giờ là tình huống va chạm giờ của hiệp 2.